Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I and my students from class IELTS number 41, we are going to do Unit 14, Life in the City. Hôm nay là chúng ta sẽ làm bài số 14, Đời sống trong thành phố nha các bạn, Life in the City. Okay, so we talk about life, differences in lifestyle. Okay, so first we have the word life. Trước tiên chúng ta có từ life, cuộc sống. Và từ này nó không có the đằng trước nha các bạn. There's no the after before life, okay? So we never say the life, but we just say life, okay? Không có mạo từ the trước life. Okay, so life in the city, cuộc sống trong thành phố. So we talk about difference. Difference. So the noun is difference. Difference. Sự khác biệt. And the verb form is to differ. Động từ to differ, khác biệt. And of course, the adjective form is different. So we talk about differences in lifestyle. Lifestyle. Y dài L các bạn. YL is wild. Style. Okay. Lifestyle, we talk about lối sống, phong cách sống. Lối sống, phong cách sống. Okay, differences in lifestyle, những sự khác biệt về lối sống, phong cách sống. And living in a big city. Living, cái dạng danh từ verb in này nó có nghĩa gì? Cái việc, cái chuyện, cái việc sống. Cái việc sống ở trong thành phố lớn. Living in a big city. So let's talk about differences in lifestyle, class. So let's answer this question about the place where you live. Phúc bật mic lên qua. Turn on your microphone, Phúc, please. Alright. Hãy trả lời những câu này về cái nơi mà các bạn sinh sống nha. So, are there many people living there? Có. Is there, are there? Có nhiều người sống ở đó không? Are there many people living there? So you should say there are how many people? Mình nên trả lời là there are how many people? Có bao nhiêu người đó? There are, there is đó. Can you talk to your neighbor? So we have the word neighbor. Neighbor. Neighbor, hàng xóm. Easily, có thể nói chuyện với hàng xóm một cách dễ dàng không? Is there a lot of space? So we have a lot of word space here. Không gian. And space is uncountable. Không đếm được nha các bạn. Không gian không đếm được. So space is uncountable. Is there a lot of space? Có nhiều không gian để sống không? So is there a lot of space means is there a lot of space to live? Có nhiều không gian để sống không? Number 2, do the people who live there have a lot of free time? Những người mà sống ở đó có rất nhiều thời gian rảnh không? So, free time. Is there a pace of life? Nhịp sống, tốc độ sống. Their pace of life, fast or slow, tốc độ sống họ nhanh hay chậm? Nhịp sống họ nhanh hay chậm? Number 3, do you think people there have or earn a lot of money? Bạn có nghĩ người ở đó có hoặc là kiếm được rất nhiều tiền không? Do you think they work a lot? Các bạn có nghĩ họ đã làm việc rất nhiều không? Các bạn có nghĩ họ làm việc nhiều lắm không? Do you think they work a lot? Work a lot. Work a lot. Nói âm thấy chưa? Do you think they work a lot? Is it polluted? Is it polluted there? Bị ô nhiễm. Nó có bị ô nhiễm không? Ở đó không? Is there a lot of rubbish or garbage? So rubbish. Rubbish
It's the same as garbage. So garbage. Garbage. Âm DZ nha. Mấy cái A, G, E cuối này thường đọc là âm I, DZ. Age. So all these A, G, E pronounced like age. Garbage. Garbage. Or trash. Rubbish, garbage, trash. They are the same thing. Đều nghĩa là rác cả. Is there a lot of rubbish or garbage? Có nhiều rác không? Is it clean with many green spaces? Green spaces. Những khoảng không xanh means parks, gardens, etc. Những khoảng không xanh tức là nó có bao gồm gì? Công viên, vườn tược, vân vân. So is it clean with many green spaces? Ở đó có sạch với nhiều không gian xanh hay không? And number 5 is there a lot of traffic? Traffic, it's an uncountable noun, không đếm được nha mọi người. Cái chữ giao thông không bao giờ đọc là một giao thông, hai giao thông, ba giao thông hết đó. So we say traffic. It's uncountable. And there's no article the before that. Không có mạo từ the đúng không ạ? So it's just traffic. If you want to specify, nếu mình muốn cụ thể hóa, specify nó, what kind of traffic you talk about? So you say the traffic. Mà muốn nói cụ thể là cái traffic gì thì mình có thể nói là the traffic. Okay, just a moment please. Alright, so is there a lot of traffic? Liệu có nhiều giao thông hay không? So it means, what does it mean? Is there a lot of cars? A lot of people on the road? Có nhiều người trên đường hay không? Is there a lot of cars? Is there a lot of motorbikes? Something like that. Is there a lot of traffic? Yeah, có nhiều giao thông, có đông đúc không? Is there a lot of traffic? Number 6. Do the people there talk and think differently compared to other places where you have lived or you have visited? Liệu những người ở đó có nói và suy nghĩ khác với nếu mà được so sánh với những nơi khác mà các bạn đã sống hoặc là đã viếng thăm không? So, do they talk and think differently? Different nha các bạn. Differently, chứ không phải là differently đâu nha. No, it's differently. Do they talk and think differently compared to other places where you've lived or visited? Họ có nói và suy nghĩ khác biệt nếu được so sánh với những nơi khác mà các bạn đã sống hoặc là viếng thăm chưa? Do you think they are more polite? Polite. Bạn có nghĩ họ lịch sự hơn không? So we have a warning here. We use too much or too little for uncountable nouns and too many or too few for countable nouns. Các bạn nhớ nha. Chú ý là những cái danh từ không đếm được thì mình dùng too much quá nhiều hoặc là too little quá ít. Nhưng mà những danh từ đếm được thì mình dùng too many quá nhiều hoặc là too few là quá ít. Cẩn thận, đếm được cái này hoặc là không đếm được là cái trên đây. Alright, so Mr. Nghiêm, please. Yeah. Are there many people living in where you live? In the place where you live? Yeah, there are many people living there, and I live in a countryside. So speak louder, please. Louder. Nói lớn lên, please. I live in a countryside. So I live in a countryside, so yeah, so there are many people living there. Okay, good. But countryside, you said countryside, right? How could there be many people living there if it's a countryside? How could there be many people living there
If it is a countryside. I'm asking you, Mr. Nghiêm. I'm asking you. Dạ. Nếu mà em nói là countryside thì làm sao có nhiều người sống đó được? Là thì là tất nhiên là tập trung ở thị. No. Try to say it. Speak in English. Okay. Yes. They live in a town. They live in houses, right? In town. So is there a lot of neighbors? Can you talk to your neighbors easily? Yes. When they usually smile and talk with me. Talk to me. Talk To me. Okay, is they- there a lot of space in there? Is No. there a lot of space? No, there isn't. No, there isn't a lot of space, I see. So, Miss Ian, how about you? So, can you describe the place where you live? I've lived in Ho Chi Minh cities, and these cities have many people Many people. There Nè, are bạn many nhớ không? Cái chữ people. có là there is, there are. Cứ nhớ là vậy đi. Yes, So, there are there many is, there people. are. So, there are many people living there. Yes, there are many people living there, and they from other countries, and they live there due to they need to find a job there. Okay. Good. Okay. So, Miss Ian, do the people who live there have a lot of free time? And is their pace of life fast or slow? I guess that's the pace of life in there is fast. Pace of life. Cẩn thận, cắm cúi. Pace of life. The pace of life. A pace of life is fast there, because when you go out in the evening. In the evenings or early mornings around 3 or 4 p.m. Around 3 around 3 a.m. you can see many people on the street. On the street, I see. I see. Okay. So, Mr. Phúc, please. So, can you describe the place where you live? Describer? Yes, can you describe where you live? Like the place where you live, how the people are, how the place looks like, something like that. Nghệ An, which is I grow up and I was born and grew up. Which is the place where I grew up? Where I grew up. Which is the place where I grew up. Nó phải là cái nơi mà tôi đã lớn lên. Quá khứ, past tense. Which is the place where I grew up. Which place I was born and grew up. It is the urban, so many people living here, and I can easy talk with neighborhoods. I can easily talk with people. I see. So tell me, do you think the people there have a lot of money, or do you think the people there earn a lot of money? Generally say, I think people is earn enough money. I see they have a house. Oh, they have houses. Of course, they have houses, right? Houses, bicycle. Do you see cars a lot?
car, yes, many car. There you go. Now, so do you think they work a lot there? I think yes, people work a lot of. Sometimes people go home at 9 p.m. Wow, that's a lot of work. Okay, now so okay, since Miss Mar it's a nurse, is a doctor, and she's busy, so she cannot join our class. Bạn Mơ hôm nay cũng không tham gia lớp được, bận. Okay, so Mr. Nghiêm, please. So your place, the place where you live, is it polluted there? No. Is there a lot of rubbish or garbage? The worker always cleans up the garbage on the street. Oh, it's terrible. The worker always leave the garbage on the street, right? Yes. And in the every night. Okay. So is there many green spaces in your city? I think that there's many spaces. Yes, it has trees. There are many trees. And there are many spaces which are green. Mà nó xanh, which are green. Or there are many green spaces. Okay, so Mr. Nghiêm, is there a lot of traffic? Because cái nơi tôi sống là sao này? Say again? Cái nơi tôi sống mình dịch sao? Nơi gì em? Nơi em sống, nơi tôi sống. Say again, I cannot hear you well. Speak louder. Nói lớn lên, trời ơi. Cái nơi tôi sống. In the place where I live. In the place where I live. Okay. The place where I live, is small, and there's no trash. There's no what? There's no trash. There's no what? No. Có ít giao thông. There's a lot of traffic. Yes. Okay, I'll ask him one more question. Do the people there talk and think differently compared to other places where you have lived or visited? Câu này có. Yes. Do you think the people there are more polite? No, Try not to waste time, okay? Cố gắng đừng có phí phạm thời gian các bạn. You need to practice at home every day, okay? Yes. So otherwise, when you come back to the class, you'll be like that. Không là các bạn quay về lớp nó sẽ cứ cứng miệng không biết nói gì luôn. You will not be able to talk, to say anything like that. It's like difficult. Alright, cho nên phải luyện tập thường xuyên nha. Mr. Phúc, please. Yeah. So, the people in your place, do they talk and think differently compared to other cities? I don't imply this question. Okay. Em không hiểu được cái ngụ ý của cái câu hỏi đó thầy. Chưa hiểu câu hỏi. Try again. Do the people there in your place talk and think differently compared to other cities? Cái người ở nơi của em có nói và nghĩ khác biệt với những cái nơi thành phố khác không? So I asked about how people think and talk. Like, what do they think? I think it's depend on province. The provinces. It depends on the provinces. Province. In my province, people
your parent always find a way save money for the children, and For the when the children, save children money for the children. just save money for children, and then children grow up after 20 or 25. Your parent Their help parents. Yes, parent helps them buy car, buy house, Houses and and cars, I say. Oh, good. Very good. Very good. Rất tốt Phúc. Do you think they are more polite in your place? yes, I think, but it depends on level people. The It's level of education. Mức độ level giáo dục. education. Mức độ giáo dục. The level of education. Okay, now good. Let's move on now. So let's talk about, okay, let's do 1.2. Điểm 1.2 các bạn. Listen to the recording about lifestyle in different places and complete the table below. Alternative answers are possible. Các bạn nghe một cuộc đàm thoại, nghe cái đoạn recording này về cái lối sống ở nhiều nơi khác nhau và hoàn thành cái bảng bên dưới nha các bạn. Có thể có nhiều câu trả lời đấy nha. Alternative answers là có thể những câu trả lời khác cũng có thể có đấy. Like how people there live, con người ta sống ở đó như thế nào. When there is a problem, khi mà có vấn đề thì sao. Okay, so 4 speakers, sorry. And then 1.3, you have the same audio file 14a. You need to listen again and answer the question. Nghe lại xong trả lời những câu sau. We have, okay, 10 questions, 10 câu. The speaker wants city folk. Những người trong thành phố, người thành thị. City folk is an informal way to say the people who live in a city. Những người sống trong thành phố đó người ta gọi là city folk. Cái từ mà nó không trịnh trọng, từ folk này là có nghĩa là con người các bạn. The speaker wants city folk sit a lot. Những người dân thành thị của cái người số 1 này có ngồi rất nhiều không? Có ngồi nhiều không? Do they sit a lot? Number 2. Is the story that speaker 1 mentioned about owners kicking people out? Owners, người sở hữu cái gì đó. So the owners is someone who owns something. Someone who owns something. Một cái người sở hữu cái gì đó. Owners. To kick people out means đá người ta ra. Đá người ta ra không cho ở nữa. Đá người ta ra không cho ở nữa. About owners kicking people out, true. Cái câu chuyện của người speaker 1 nhắc tới nó có đúng không? Về cái chuyện những người mà sở hữu nhà đá không cho người khác ở nữa ra nữa. Đá người ta ra không cho ở nữa. Có đúng không? Number 3. Which adjective best describes the people living in a city that speaker 1 mentions? Cái tính từ nào nó miêu tả tốt nhất những cái người mà sống trong thành phố mà người speaker 1 đã nhắc tới? So we have happy. You know what happy is, of course. Pessimistic là bi quan. And the opposite is optimistic là lạc quan. So very positive. And we have negative as well, rất tích cực hoặc rất là tiêu cực. Thì là pessimistic is of course negative. Optimistic is of course positive, lạc quan. And you have the word patient, tính từ patient, kiên nhẫn. And you have the opposite is impatient, hấp tấp không kiên nhẫn. Impatient. Ok, chính từ nào miêu tả tốt nhất những người sống trong thành thị mà speaker 1 nhắc tới? Happy, pessimistic, optimistic, or impatient? Number 4. Is speaker 2 a foreigner in the town of Debrecen? Cái người speaker 2 có phải là một a foreigner
A foreigner. Một người nước ngoài. Foreigner. Foreigner. A speaker to a foreigner in the town of Debrecen. Debrecen. Người speaker to có phải là một cái người nước ngoài trong cái thị trấn Debrecen không? Number 5 is the fact that Debrecen is surrounded by forests and fields the reason for its people being moody. Cái sự thật hiển nhiên rằng the fact that sự thật hiển nhiên không ai chối cãi. Cái sự thật hiển nhiên rằng Debrecen được surrounded by forests. To be surrounded by something. Bị bao phủ bởi forests and fields. So forests and fields, những cánh rừng và những cánh đồng. Cái sự thật hiển nhiên rằng Debrecen được bao phủ bởi những cánh rừng và cánh đồng có phải là lý do cho những cái người của nó là nó moody hay không? Cứ hay thay đổi tâm trạng thất thường đó. Moody, tâm trạng thất thường, hay nổi cáu, nổi điên. So basically we have the word mood, tâm trạng, and moody, tâm trạng thất thường hay nổi cáu. Cái sự is the fact that Debrecen is surrounded by forests and fields the reasons for its people being moody. Cái sự thật hiển nhiên rằng Debrecen bị bao phủ bởi rừng và cánh đồng có phải là lý do cho những cái người của nó cứ liên tục tâm trạng thất thường không? Number 6. Are the villager. Village. So we have the word village. Village. Âm DZ nha các bạn. AGE cuối nè. H nè. So H. Village. And villager. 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 Người làng. Những người làng. The other villagers that speaker 3 talks about religious. So we have the word religion. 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 Religion là tôn giáo, tín ngưỡng. So the adjective is religious. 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 Religious là sao ta? What does religious means? They follow a religion and they believe very strongly in their gods and values. Họ theo một cái tôn giáo và họ tin tưởng rất mạnh vào những cái chúa hoặc là những ông chúa và bà chúa của họ và những giá trị của họ. So very religious. Rất tuân theo tôn giáo, rất tôn thờ, rất tuân theo tôn giáo. Những người làng mà người speaker nói về có religious không, có tuân theo tôn giáo hay không? Other villagers that speaker 3 talks about religious. Number 7. Do the doctors and nurse in the village of speaker 3 know every patient that comes to their hospital? Những bác sĩ và cái người y tá trong cái làng của người speaker 3 có biết mỗi bệnh nhân mà đến với cái bệnh viện của họ không? Number 8. According to speaker 4, is there a large community? Community. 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 Cộng đồng. Dựa vào speaker 4. There is a large community living on Mars. Có một cái cộng đồng lớn sống ở trên sao Hỏa. Mars, it's a planet. Sao Hỏa. Liệu có một cái cộng đồng lớn sống trên sao Hỏa không? According to speaker 4. Number 9. The environment on Mars. The environment. Environment, môi trường. Adjective is environmental, thuộc về môi trường. The environment on Mars supports the people living there. There.
The environment on Mars supports the people living there. Cái môi trường ở trên sao Hỏa nó ủng hộ cho những người sống ở trên đó. Is that true? Yes, no information. Number 10. So you have the word Mars. So Martian. It's Martian. The Martian people. Martians mean belongs to Mars. Thuộc về sao Hỏa. Martians. The Martian people barter. So to barter means trao đổi hàng hóa. To barter means to exchange goods for other things rather than money. Trao đổi hàng hóa cho những thứ khác thay vì là dùng tiền. So if you barter, you do not pay with money, but like for example, the girl barters her eggs for my wine. Cô gái đó trao đổi những cái trứng của cổ cho cái rượu mà tôi đang mang theo. So the girl barters her eggs for my wine, for example. Trao đổi hàng hóa thôi, chứ không phải dùng tiền để mua. The Martian people barter with each other instead of selling their goods. So the word goods is a noun, có sẵn s. Lúc nào cũng có s nha các bạn. So there's an s in goods always, okay? Goods, hàng hóa. Danh từ có sẵn s. Những người ở trên sao Hỏa trao đổi hàng hóa với nhau thay vì là bán những cái hàng hóa của họ. Is it true or false? Yes, no information. Okay. Are you ready to listen? Các bạn sẵn sàng nghe chưa? Yes. Okay, let's listen 3 times. You need to do 1.2 and 1.3, okay? Làm cả hai cái 1.2.3 luôn nha. Okay, so first thing first, let me turn this one on. Stereo. And this one, it's 14A. Speaker 1. I live in a city center, and it's one of the busiest commercial areas in the whole country. The people here are constantly on the move, and the pace of life can be so fast that there is this joke about it. In the morning. Okay, let me just turn this one to 80% first. 80 trước đó các bạn. Try again. Speaker 1. I live in the city center, and it's one of the busiest commercial areas in the whole country. The people here are constantly on the move, and the pace of life can be so fast that there is this joke about it. In the morning, a group of people move into an apartment, but the owners have already begun to kick them out by the early evening. The lifestyle, as I have mentioned, is pretty frantic, and people's patience is also quite short too. Whenever they have to wait for more than 5 to 10 minutes, they complain a lot, and you can always hear them talking loudly about their frustrations on the phone. However, when bad things happen to someone else, they don't have the time to care, and just assume that the police will take care of it. Speaker 2. I am now a permanent resident of this city called Debrecen, located in Hungary. The city itself is surrounded by vast forests and fields. The country has 4 seasons, so the people can see how the outside environment changes throughout the year. Sadly, people's moods also change according to the seasons, too. They can be very cheerful during spring and summer, but very moody and depressed during the winter months. However, there are many community groups here to support people, so it feels like you are still cared for during these tough times. Also, I think the people here sit around too much, and the number of obese people is increasing as a result. Speaker 3. My family and I live in a cottage in a small village.
and life here is pretty calm and relaxing. Everyone in the village knows each other, and so we often meet up for gatherings and go to church together on Sundays. It's a very close-knit community, so people help each other out when somebody is in trouble. We have only 2 doctors and a nurse in the only hospital in town, and they take good care of us whenever we get sick. Speaker 4. I live on a small settlement on Mars, and I was among one of the first 100 people who came to this planet. So needless to say, we have to help each other and share our skills in order to survive in this hostile environment. Here the people live a quite interesting lifestyle compared to the one we were used to back on Earth. We have to do physical exercise every day in order to keep fit and to get used to the Martian environment. We eat together, sing songs and discuss possible methods to expand our little community. There are no businesses or markets yet, because we still share whatever we have. Whenever something bad occurs, for example, if a computer malfunctions or some aliens invade our living space, we have to unite and solve that problem immediately, like in the army. Speaker 1. I live in the city center, and it's one of Okay, try again when you do the 1.3, okay? Because just to make it easy, I'll make it 80%, okay? 80% cho nó dễ hơn. the busiest commercial areas in the whole country. The people here are constantly on the move, and the pace of life can be so fast that there is this joke about it. In the morning, a group of people move into an apartment, but the owners have already begun to kick them out by the early evening. The lifestyle, as I have mentioned, is pretty frantic, and people's patience is also quite short too. Whenever they have to wait for more than 5 to 10 minutes, they complain a lot, and you can always hear them talking loudly about their frustrations on the phone. However, when bad things happen to someone else, they don't have the time to care, and just assume that the police will take care of it. Speaker 2. I am now a permanent resident of this city called Debrecen, located in Hungary. The city itself is surrounded by vast forests and fields. The country has 4 seasons, so the people can see how the outside environment changes throughout the year. Sadly, people's moods also change according to the seasons, too. They can be very cheerful during spring and summer, but very moody and depressed during the winter months. However, there are many community groups here to support people, so it feels like you are still cared for during these tough times. Also, I think the people here sit around too much, and the number of obese people is increasing as a result. Speaker 3. My family and I live in a cottage in a small village, and life here is pretty calm and relaxing. Everyone in the village knows each other, and so we often meet up for gatherings and go to church together on Sundays. It's a very close-knit community, so people help each other out when somebody is in trouble. We have only 2 doctors and a nurse in the only hospital in town, and they take good care of us whenever we get sick. Speaker 4. I live on a small settlement on Mars, and I was among one of the first 100 people who came to this planet. So needless to say, we have to help each other and share our skills in order to survive in this hostile environment. Here the people live a quite interesting lifestyle compared to the one we were used to back on Earth. We have to do physical exercise every day in order to keep fit and to get used to the Martian environment. We eat together, sing songs and discuss possible methods to expand our little community.
There are no businesses or markets yet, because we still share whatever we have. Whenever something bad occurs, for example, if a computer malfunctions or some aliens invade our living space, we have to unite and solve that problem immediately, like in the army. Speaker 1. I live in the city center, and it's one of the busiest commercial areas in the whole country. The people here are constantly on the move, and the pace of life can be so fast that there is this joke about it. In the morning, a group of people move into an apartment, but the owners have already begun to kick them out by the early evening. The lifestyle, as I have mentioned, is pretty frantic, and people's patience is also quite short too. Whenever they have to wait for more than 5 to 10 minutes, they complain a lot, and you can always hear them talking loudly about their frustrations on the phone. However, when bad things happen to someone else, they don't have the time to care, and just assume that the police will take care of it. Speaker 2. I am now a permanent resident of this city called Debrecen, located in Hungary. The city... Okay. Is it the third time? Lần 3 không ta? Is this the third time, class? I forgot. Dạ đúng thầy, lần thứ 3. Okay, the third time we should listen 100%. Okay, try it again. Surrounded by vast... Speaker 1. I live in the city center, and it's one of the busiest commercial areas in the whole country. The people here are constantly on the move, and the pace of life can be so fast that there is this joke about it. In the morning, a group of people move into an apartment, but the owners have already begun to kick them out by the early evening. The lifestyle, as I have mentioned, is pretty frantic, and people's patience is also quite short too. Whenever they have to wait for more than 5 to 10 minutes, they complain a lot, and you can always hear them talking loudly about their frustrations on the phone. However, when bad things happen to someone else, they don't have the time to care, and just assume that the police will take care of it. Speaker 2. I am now a permanent resident of this city called Debrecen, located in Hungary. The city itself is surrounded by vast forests and fields. The country has 4 seasons, so the people can see how the outside environment changes throughout the year. Sadly, people's moods also change according to the seasons, too. They can be very cheerful during spring and summer, but very moody and depressed during the winter months. However, there are many community groups here to support people, so it feels like you are still cared for during these tough times. Also, I think the people here sit around too much, and the number of obese people is increasing as a result. Speaker 3. My family and I live in a cottage in a small village, and life here is pretty calm and relaxing. Everyone in the village knows each other, and so we often meet up for gatherings and go to church together on Sundays. It's a very close-knit community, so people help each other out when somebody is in trouble. We have only 2 doctors and a nurse in the only hospital in town, and they take good care of us whenever we get sick. Speaker 4. I live on a small settlement on Mars, and I was among one of the first 100 people who came to this planet. So needless to say, we have to help each other and share our skills in order to survive in this hostile environment. Here the people live a quite interesting lifestyle compared to the one we were used to back on Earth. We have to do physical exercise every day in order to keep fit and to get used to the Martian environment. We eat together, sing songs, and discuss possible methods to expand our little community. There are no businesses or markets yet, because we still share whatever we have. Whenever something bad occurs, for example, if a computer malfunctions or some aliens invade our living space, we have to unite and solve that problem immediately, like in the army. Speaker 1. I live in the city center. Okay, class. Let's get ready. Các bạn trả lời đi. Okay. Alright, so let's go to the answer. Moment please. Let me close this one.
And we go to the answer here. Oh dear, it froze. Of course it has to freeze. No. Open. And I press on new. Okay, if you go to the end of the book, like what I'm doing, and look at, this is audio file 14, I think, if I remember right, 14, isn't it? 14A, yeah, 14A. Okay, let's do this one now. So speaker 1, let's read it, class. Chúng ta đọc đây, tập đọc đây mọi người. Okay, Miss Ian, please. I live in a city center. I live in the city center, and it's one of the busiest commercial areas commercial areas in the whole country. Whole country. The busiest commercial areas Commercial, âm hai nha các bạn. commercial areas in the whole country. In the whole countries. In the whole countries. The people here are constantly on the move, and the pace of life can be so fast. Can be so fast that there is this joke about it. Can be so fast that there is this joke about it. In the morning, a group of people moves into an apartment, but the owners have already begun to kick them out by the early evening. Đứng trước một cái danh từ mà có nguyên âm. The early evening. Kick them out by the early evening. Kick them out by this early evening. The lifestyle, as I have mentioned. The lifestyle, lifestyle. The lifestyles as I have mentioned, yes. It's pretty frantic. It's pretty frantic. It pretty frantic, and people's patterns is also and people's patience is also quite short too. And people's patience is also quite short too. Whenever they have to wait. Whenever they have to wait for more than 5 to 10 minutes, they complain a lot. They complain a lot, and you can always hear them talking loudly about their frustrations on the phone. About their frustrations on the phone. Frustrations on the phone. However, frustrations on the phone. However, when bad things happen to someone else, they don't have the time to care and just assume that the police will take the police will take care of it. To assume. To assume something. Giả định điều gì đó.
giả định điều gì đó, to assume something. Now, okay, very good. Speaker 1, tôi sống ở trong một cái trung tâm thành phố, the city center or center. Trung tâm thành phố. And it's one of the busiest commercial areas. Và nó là một trong những cái khu vực thương mại mà busy, rất là bận rộn nhất ở trong cả đất nước luôn, in the whole country. One of the busiest commercial areas in the whole country. Những người ở đây thì constantly, cứ liên tục. So you have the word constant. Constant là hằng số, hoặc là có nghĩa là liên tục. Liên tục cái gì đó, constantly on the move. Con người ở đây liên tục là cứ phải trên đà di chuyển, cứ di chuyển liên tục. So on the move, constantly on the move means you have to move all the time. You have to move a lot all the time. Bất kỳ thời điểm nào phải di chuyển nhiều đó. And the pace of life can be so fast. Và cái nhịp sống có thể nó nhanh lắm. Rằng có một cái joke. Có một cái joke. There's a joke. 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 There's a joke. Câu nói đùa. Có một cái câu nói đùa về nó. Ở buổi sáng một nhóm người di chuyển vào trong cái một căn hộ, nhưng mà những người chủ đã sẵn sàng, đã gọi là bắt đầu là đá mấy họ ra vào lúc mà đầu giờ tối rồi, đầu giờ chiều rồi tối rồi. Đó là cái câu đùa đó. Cái ý là muốn nói là cái nhịp sống nó hối hả mức đó đó. It's like it's a joke. The flood style, as I have mentioned. Cái nhịp sống cái lối sống lifestyle như tôi đã nhắc tới, it's pretty frantic. Cái pretty này có nghĩa là khá là đó. So pretty here means pretty plus an adjective. Pretty plus an adjective. Khá là cộng với một tính từ. Khá là cái gì đó. Nó khá là frantic, nó khá là hối hả. Nhịp sống ở đây khá là hối hả đấy. Lối sống hối hả lắm. And the people's patience, cái sự mà kiên nhẫn của con người á, it's also quite short too. Nó khá là ngắn. Sự kiên nhẫn của con người khá là ngắn đấy. Whenever they have to wait for more than 5 to 10 minutes, bất cứ khi nào mà họ phải chờ hơn 5 đến 10 phút, they complain a lot. Họ phàn nàn rất nhiều. And you can always hear them talking loudly. Và các bạn có thể luôn luôn nghe họ nói chuyện rất là ồn. To talk loudly. To talk loudly. Nói chuyện ồn ào. About their frustration. Frustrations. So frustrations means sự bực bội. Sự bực bội khó chịu của họ. So we also have an adjective here. Hai tính từ liên quan các bạn. Frustrated and frustrating. So one is a passive adjective that describes the feeling of someone. Frustrated. They feel frustrated. Một là tính từ bị động, có ed, frustrated. Nó miêu tả cái cảm giác, trạng thái của người ta lúc đó là người ta cảm thấy bực bội. Another one is an active adjective, frustrating. It describes the nature of something. It makes people frustrated. Tính từ chủ động, frustrating, nó sẽ là thể hiện cái bản chất sự vật sự việc là nó gây ra cái cảm giác bực bội người khác. So remember, interesting and interested, right? Exciting, excited. Frustrating, frustrated. Same thing. Cùng cách nó thôi. They hear them talking loudly about their frustrations on the phone. Con người ta có thể luôn luôn nghe họ nói chuyện rất là ồn về những cái sự bực bội của họ trên điện thoại. However, when bad things happen to someone else, tuy nhiên khi mà những thứ tệ hại diễn ra với một cái người nào đó khác, họ không có thời gian để care, không thời gian quan tâm. They don't have time to care. They don't have the time to care. And just assume, và họ chỉ coi như là assume, để họ chỉ coi như rằng the police will take care of it, rằng cảnh sát sẽ chăm lo điều đó. To take care of something, chăm lo cho điều gì đó. To take care of someone
chăm sóc ai đó. Alright, good. Continue, please. Mr. Phúc, please. Speaker 2. I am now a permanent resident. I am now a permanent resident of this city called Debrecen, located in Hungary. Debrecen. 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 Located in Hungary. Debrecen. Okay. Located in Hungary. The city itself is surrounded by vast forest and fields. The country has Forest and fields. Forest and field. The country has 4 seasons. The country has 4 seasons. So the people can see. So the people can see how the outside environment changes throughout the year. Sadly, people's moods also change according to the season too. They can be very cheerful during spring and summer. Wait. Try again. Sadly, people's moods also change according to the seasons too. Sadly, people's moods also change according to the seasons too. Change according to the seasons too. Okay. Toe. Đọc chữ tattoo. Cá toe. Chứ không phải là tu, không có tu, nó là toe. To the seasons too. They can be very cheerful. Ông xoa đó. They can be very cheerful during spring and summer. During spring and summer, but very moody and depressed during during the winter month. During the winter month. However, there are many community groups here to support people, so it feels like you are still cared for during these tough times. You are still cared for during this tough time. Still cared for during the tough time. During these tough time. During the tough time. These y kéo dài. These tough times. These tough times. These, that, these, those. These, that, these, those. During these tough times. These tough times. Tough, chữ thờ của mình á. Chữ T của tiếng Anh là chữ thờ của mình á. Tough times. During these tough times. During these tough times. Also, I think the people here sit around too much. Also, I think the people here sit around too much. Sedentary lifestyle. Sedentary lifestyle. Lifestyle. And the number of obese people is increasing as a result. And the number of people obese. And the number of obese people is increasing as a result. Increasing as a result. Okay. Tôi bây giờ đang là một permanent resident. So the word reside in, to reside in a place. To reside in a place equal to live in a place. Sống ở một nơi nào đó. To reside in a place. To reside. Let me check this word out for a while. Just a moment. So reside.
Reside is to live, have your home, or stay in a place. Mình sống ở nơi nào đó, có nhà đó hoặc là ở nơi đó luôn. Ví dụ gia đình tôi bây giờ sống ở phía nam nước Pháp chẳng hạn. My family now resides in southern France. But resident, this is not reside anymore, it's a resident. Resident. A resident is a person who lives or has their home in a place. Một cái người mà sống ở đó hoặc là đã có nhà một nơi nào đó, nó chính là cư dân. Resident. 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 Resident or resident. Okay, so we have the word reside and we have the word resident. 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 Resident là cư dân. Cư dân. Resident. Tôi bây giờ là một cái permanent resident. Tôi bây giờ là một cư dân vĩnh cửu lâu dài của cái thành phố này, gọi là Debrecen. Debrecen được tọa lạc ở Hungary. Located. To be located in, được tọa lạc ở, tọa lạc tức là nằm ở đâu á. So tọa lạc nằm ở đâu á? Ở Hungary. Cái thành phố bản thân nó được surrounded by vast forests and fields. Bản thân cái thành phố đó được bao phủ bởi những cánh rừng và những cánh đồng. Vast là to lớn, vast. Rộng lớn, to lớn. The country has 4 seasons. Cái đất nước này có 4 mùa. So the people can see how the outside environment. The outside environment. Môi trường bên ngoài. The outside environment, cho nên con người ta có thể thấy được là làm thế nào cái môi trường bên ngoài nó thay đổi throughout the year, xuyên suốt cái năm. Sadly, people's moods also change according to the seasons too. Buồn thay, cái tâm trạng con người cũng thay đổi dựa vào cái mùa nữa. They can be very cheerful. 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 It means they smile a lot. Họ mỉm cười rất nhiều. Hay cười nhiều. Smile a lot. Trong mùa xuân, during spring and summer, hay là mùa hè. But very moody and depressed. Depressed là bị trầm cảm á. Nhưng mà rất là tâm trạng thất thường và trầm cảm xuyên suốt những tháng mùa đông, during the winter months. However, there are many community group. Community group. Những nhóm hỗ trợ cộng đồng. There are many community groups here to support people. To support someone means ủng hộ, hỗ trợ hoặc là nuôi nấng ai đó. To support someone means you can support them with money. You can support them with food and drinks. Or you can support them by taking care of them. Có thể support họ bằng nhiều cách, bằng money, tiền, food and drinks, thức ăn, thức uống. Or you care for them. You spend time to care for them. Dành thời gian để care, để chăm sóc cho họ. So it feels like, cho nên nó cảm thấy như là. So it feels like. Cho nên nó cảm thấy như là. You are still cared for. To be cared for. Được chăm sóc. Cảm thấy như là người ta vẫn được chăm sóc. During these tough times, trong những cái thời điểm rất là khó chịu như vậy, thời điểm mà khó nhằn, khó chịu, mệt mỏi như vậy. Tough times, những thời điểm mệt mỏi, khó khăn như vậy. Also, I think the people here sit around too much. Tôi cũng nghĩ rằng những người ở đây thì họ ngồi quá nhiều. So it's a sedentary lifestyle, means
a lifestyle in which people sit a lot. Một lối sống mà hay ngồi nhiều là sedentary lifestyle. Và cái số lượng obese people, obese, béo phì. So you have the noun is obesity. Obesity, nạn béo phì. The number of obese people is increasing as a result. Và số lượng người béo phì đang gia tăng như một hệ quả. Alright, so let's go to speaker 3 now. Yes? Anyone ask me something? Có ai hỏi gì hả? Okay, Mr. Nghiêm, please. Speaker 3. My family and I live in a cottage. My family and I live in a cottage in a small village In a cottage. A-G-E nè, see? A-G-E. Cottage. In a cottage in a small village. And life here is pretty. It's pretty calm and relaxing. And relaxing. Everyone in the village knows each other. And so we often meet up for gathering and go to church together. And go to church together on Sundays. It's a very close-knit community. K với N thì N thắng thế. So K and N, the K becomes silent. Cái chữ K nó sẽ trở nên là bị silent, bị im lặng, bị âm câm. So close-knit community. Close-knit community. So people help each other out when somebody is in trouble. We have only 2 doctors and a nurse in the only hospital in town. And they take good care of us whenever we get sick. Whenever we get sick. Okay, good. Gia đình tôi và tôi sống ở trong một cái cottage. Cottage is a small house in the countryside. A small house in the countryside. Một ngôi nhà nhỏ vùng quê. In a small village, ở một cái làng nhỏ. And life here is pretty calm and relaxing. Và đời sống ở đây thì khá là calm and relaxing. Nó gọi là nó bình tĩnh và thoải mái. Bình tĩnh thoải mái lắm. It's like calm and relaxing. Everyone in the village knows each other. Mọi người trong cái làng này biết nhau hết. And so we often meet up for gathering. Và cho nên chúng tôi thường là meet up, gặp nhau. To meet up là gặp nhau. For gathering. Gathering là buổi hội họp. Gặp mặt. So it's a kind of meeting. It's a kind of meeting. A gathering is a meeting. But it's not the meeting for work. Không phải là cái meeting mà kiểu mà họp mà công việc đâu. It's a gathering like for example, a whole family, uncle, aunts, there are children, there are the grandparents, everyone meet each other. It's called a gathering. Tất cả cô, dì, chú, bác, con cái của họ và ông bà gặp nhau, nó gọi là buổi gathering nha các bạn. Nó không có phải là một cái buổi meeting, buổi họp mà như họp công việc đâu. Mặc dù tính chất của nó vẫn là họp lại với nhau. So it's a gathering. Often meet up for gathering. Chúng tôi thường gặp nhau cho những buổi hội họp. And go to church together. Go to church. Church. Go to church. Đi nhà thờ, đi lễ cùng nhau vào những ngày chủ nhật. Người Công giáo ta gọi là ngày Chúa Nhật thì đúng không?
on Sundays. It's a very close-knit community. Close-knit. Close-knit. Close-knit community. Cộng đồng khăng khít, cộng đồng gắn bó khăng khít với nhau. It's a very close-knit community. Nó là một cộng đồng gắn bó không khăng khít với nhau. So people help each other out. Cho nên con người ta giúp đỡ nhau. To help someone out. Giúp đỡ ai đó. Equal to help someone. When somebody is in trouble. Khi ai đó đang trong rắc rối. To be in trouble. Gặp rắc rối. We have only 2 doctors and a nurse in the only hospital in town. Chúng tôi chỉ có 2 bác sĩ và một cái y tá trong cái bệnh viện duy nhất trong thị trấn mà thôi. And they take good care of us. Và họ take good care of us. Họ chăm sóc rất tốt chúng tôi whenever we get sick, bất cứ khi nào chúng tôi bị bệnh. So speaker 4, Miss Ian, please. Miss Ian, please. Hello, your microphone, Miss Ian. Bật mic Yến ơi. Your microphone, hello. Phúc, please. Speaker 4, Mr. Phúc, please. I live on a small settlement on Mars. I live on a small settlement on Mars. I live on a small settlement on Mars. I live on a small settlement on Mars, and I was among one of the first 100 people who came to this planet. So, needless to say, we have we have to have each other and share our skills in order to survive. Share our skills. Share our skills. Share our skill in order to survive in this chaotic environment. Here, the people live a quiet, interesting lifestyle. Interesting lifestyle compared to the one we were used to back on Earth. Interesting. No. Interesting. Interesting. Nó nhấn âm đầu nha. It's interest. I live a quite interesting lifestyle. Interesting lifestyle compared to the one we were used to back on Earth. We have to do physical exercises. Physical là sao em? Day. Physical là sao? Physical. Nhấn âm máy. Physical. It's physical. We have to do physical exercise every day. Physical exercises every day in order to keep fit and to get used to the Martian environment. To get used to the Martian environment. To get used to the Martian environment. Okay, good. We eat together, sing songs, and discuss possible methods to expand our life a little community. There are no business or markets just because we still sell whatever. There are no businesses or markets. Say again. There are no businesses or markets. There are no businesses. Cái từ này gốc nó là business hai âm thôi, thì số nhiều là businesses. So businesses. There are no businesses or markets. Businesses. There are no businesses or markets just because we still sell whatever we have whenever something bad occurs. For example, if a computer malfunctions
or some islands invalid our aliens, or some aliens. Aliens invalid our living space. We have to unite and solve that problem immediately, like in the army. Like in the army. Army. Like in the army. Army. Okay, good. I live on a small settlement. So basically we have the word to settle. To settle down là ổn định cuộc sống. So it means you do not move anywhere else. You do not move to the other places anymore. You live there until you die. Sống lúc chết luôn. Nó gọi là ổn định cuộc sống. Hoặc là không muốn sống, không muốn di chuyển qua nơi nào khác, nó sẽ gọi là ổn định cuộc sống, to settle down. So it means like you do not move to any other places anymore. You live there until you die. Ổn định cuộc sống. So we have the word to settle something. To settle something means xử lý, giải quyết gì đó. To solve a problem with something. Giải quyết, xử lý vấn đề với cái gì đó. To settle something. And we have the noun settlement. Settlement. A settlement is một vùng dân cư. Một vùng dân cư. A settlement is a place where some people live there. Một số người sống đó trở thành vùng dân cư. Some people live there to become a settlement. Tôi sống ở trong một cái vùng dân cư nhỏ ở trên sao Hỏa. And I was among one of the first 100 people. 100, phải 100 nha, không đọc 100. Say 100. One of the first 100 people who came to this planet. Và tôi đã ở trong cái số một trong 100 người đầu tiên mà đã đến cái hành tinh này. So needless to say, không cần phải nói cũng biết. We have to help each other. Chúng tôi phải giúp nhau. And share our skill. To share our skills. Chia sẻ kỹ năng với nhau. Chia sẻ kỹ năng của nhau. In order to survive in this hostile environment. To survive. To survive. Sống còn tồn tại trong cái môi trường hostile. Hostile means không thân thiện hay gây hấn. Hostile environment, trong môi trường mà không thân thiện này, trong môi trường mà không có ủng hộ cuộc sống này. Here the people live a quite interesting lifestyle. Ở đây con người ta sống một cái cuộc sống, một cái lối sống khá là interesting, khá là thú vị. Nếu mà được so sánh ED nè, nếu được so sánh với cái mà chúng tôi đã từng khi quay lại trái đất. We have to do physical exercise every day. Physical exercise. Tập thể dục thể thao, tập thể dục thể chất mỗi ngày luôn. In order to keep fit, để mà giữ cho khỏe khoắn. And to get used to the Martian environment. To get used to something means to adapt to something. Thích nghi với cái gì đó. Để mà thích nghi với cái môi trường của sao Hỏa. The Martian environment. Chúng tôi ăn cùng nhau. We eat together, sing songs, hát những bài hát. And discuss possible methods. Discuss possible methods. Những phương pháp có thể. To expand our little community. Để mà mở rộng cái cộng đồng nhỏ của chúng tôi. To expand the community.
There are, không có. There are no businesses, không có những doanh nghiệp. Or markets yet, hoặc là những cái chợ nữa. Because we still share whatever we have, bởi vì chúng tôi vẫn còn chia sẻ bất kỳ thứ gì chúng tôi có. Whenever something bad occurs, bất cứ khi nào cái gì đó tệ nó diễn ra. When or whenever something bad occurs, khi cái gì đó tệ hại diễn ra. For example, if a computer malfunction, to malfunction means to not operate or work or function properly, but không có vận hành đúng, không có vận hành đúng nữa, tức là nó vận hành sai. Nó vẫn chạy nha, nhưng mà nó chạy sai. So it still run, the machine still run, but it doesn't work the way you want it to be. The machine still runs, but they do not work the way you want them to be. Nhưng mà chúng không có vận hành cái cách mà các bạn muốn chúng như thế nào. Tức là ví dụ như là cái cỗ máy nó vận hành, nó vẫn chạy nhưng mà nó chạy sai tùm lum đó. So if a computer malfunctions, nếu một cỗ máy vi tính nó bị thực hành sai chức năng đi, or some alien là người ngoài hành tinh, hoặc là người ngoài hành tinh invade our living space, to invade something, xâm lược cái gì đó. Invade our living space, nếu mà những người ngoài hành tinh đã mới xâm lấn cái không gian sống của chúng tôi. Our living space, không gian sống của chúng tôi. We have to unite. So the word unum is number one. The word unum means one in Latin. Cái từ unum có nghĩa số 1 trong tiếng Latin. So in English, unite. What does it mean? Hợp lại làm một, đoàn kết lại. Unite. Hợp lại làm một, là đoàn kết lại. Chúng tôi phải đoàn kết lại. We have to unite and solve that problem immediately. Và phải giải quyết cái vấn đề đó ngay tức khắc. Immediately. Ngay tức khắc. Like in the army, giống như trong quân đội đó. The army, quân đội. Okay. Alright, let's come back to here. Okay, you can find the answer at the back of the book. Có thể tìm được câu trả lời ở cuối sách. So this one, unit 14, right? Here. You can see the answer here. So speaker 1, how people there live? It's very fast-paced of life, nhịp sống rất là nhanh. Very little patience, có những sự kiên nhẫn rất thấp, rất ít. Frantic lifestyle, đời sống rất hối hả. And when there's a problem, they don't care. When others are in trouble, họ không quan tâm khi những người khác đang gặp trouble, vấn đề khó khăn. Speaker 2, how people there live, their emotions change according to the seasons. Cái cảm xúc của họ nó thay đổi tùy vào mùa nha. They sit too much. Đó là cái lối sống của họ, sedentary lifestyle, họ ngồi quá nhiều. When there is a problem, you still feel cared for in times of trouble. Các bạn vẫn cảm thấy được chăm sóc trong những thời điểm rắc rối, khó khăn. Đương nhiên là nó sẽ có nhiều cách để viết. So there are several ways you can write this.
as long as the main idea is the same. Miễn sao là cái main idea, cái ý chính của nó y chang nhau. Okay, speaker 3 is a slow pace of life, calm and relaxing. Một cái nhịp sống khá chậm, nó bình tĩnh, nó calm lắm và nó relaxing, thoải mái lắm. They live in a close-knit community. Họ sống trong một cộng đồng khăng khít, gắn bó khăng khít. When there's a problem, they help each other out whenever there is any trouble. Họ giúp nhau bất cứ khi nào có bất kỳ khó khăn nào, rắc rối nào. Speaker 4, they live an interesting lifestyle. Họ sống một cuộc lối sống rất là thú vị. They exercise daily. Họ luyện tập hàng ngày. They share what they have with others. Họ chia sẻ cái mà họ có với người khác. When there's a problem, they unite. Họ đoàn kết lại and solve the problem quickly. Và giải quyết vấn đề ngay lập tức. Okay, do you have any other answers? Các bạn có câu trả lời nào khác không? Class? No? Oh. Okay, so this is the answer for 1.3. Number 1. Does speaker 1 city folks sit a lot? Yes, no, or no information? Yes. Careful, cẩn thận. Những người No. ở cái người số 1 No có information. ngồi rất nhiều không? No information. This is a no, because why? You see here, they say that they are on the move, always, constantly on the move. Họ luôn là phải di chuyển, tức là làm sao họ ngồi nhiều được. So it means that they cannot sit a lot. So this is a no. Careful, no nha, it's a no. Number 2 is the story that speaker 1 mentioned about owners kicking people out true. Cái câu chuyện mà những người chủ nhà đá người thuê nhà ra, có đúng không? No. It's just a joke, right? So it's not true. Nó chỉ là một cái câu nói đùa chứ không đúng đâu. So it's no. Number 3. Which adjective best describe the people living in a city that speaker 1 mentions? Tính từ nào miêu tả tốt nhất? Những người ở cái người số 1 mà nhắc tới. Impatient. Impatient. Họ không có kiên nhẫn. Very good, they are impatient. Number 4, is speaker 2 a foreigner in the town of Debrecen? Người speaker 2 có phải là người nước ngoài ở thị trấn Debrecen không? No information. It's a no. So it means that speaker 2 is a local. Nó không phải foreigner, tức là người local. Họ không phải người nước ngoài, tức là cái người ở trong cái vùng đó luôn rồi. So if you look at this one again, I am now a permanent resident in the city called Debrecen. Một cái người cư dân mà định cư lâu dài luôn rồi, tức là không phải là người nước ngoài nữa rồi. If you are a permanent resident, you are not a foreigner anymore. So it's a no, okay? It's a no. Number 5, is the fact that Debrecen is surrounded by forests and fields the reason for its people being moody? Cái sự thật hiển nhiên rằng thành phố này được bao phủ bởi rừng và cánh đồng có phải lý do cho những con người nó có lúc nào cũng tâm trạng bất ổn không? I think no. Cẩn thận. So in here, the answer is a no, because they say that people's mood also change according to seasons. It's not because of the vast forests and fields. Cho nên nó nói là cái tâm trạng con người ta cũng thay đổi dựa vào cái mùa nữa, chứ không phải thay đổi dựa vào cái cánh đồng hay là cái khối rừng xung quanh. So it's clear that this is not the reason. Rõ ràng rằng đây không phải lý do. So it's a no. Number 6. Other villagers that speaker 3 talks about religious. Những người dân làng mà người speaker 3 nói về á, có theo đạo không? No information. They are. It's a yes.
Cẩn thận. Be careful because you see here. We often meet up for gathering and go to church together on Sundays. Chúng tôi thường gặp nhau ở những buổi gặp mặt và đi đến nhà thờ cùng nhau vào những ngày Chủ nhật. So of course they go to church together on Sunday. They are religious. Đương nhiên đi nhà thờ nhiều vào ngày Chủ nhật là đương nhiên người religious rồi. Of course. They are religious class. Bộ khó vậy sao mọi người? Bộ khó vậy sao? Is it difficult? Is it difficult? Có khó không? No. No, it's not. Number 7. Do the doctors and nurse in the village of speaker 3 know every patient that comes to their hospital? Những người bác sĩ và y tá của cái ngôi làng người ba có biết bất kỳ bệnh nhân nào mà đến với cái bệnh viện của họ không? Careful. Cẩn thận, suy nghĩ. So it's number 7 is no information, because even though you can see we have only 2 doctors and nurses in the Holly Hospital in town and they take good care of us whenever we get sick, but there is no information whether they know everyone in the village. Cái chỗ này nó nói rõ là cái bệnh viện duy nhất trong thị trấn có 2 bác sĩ, 1 y tá và họ chăm sóc chúng tôi tốt bất cứ khi nào chúng tôi bị bệnh, nhưng mà không có thông tin gì về chuyện là họ biết bất kỳ những cái bệnh nhân nào mà đến với cái bệnh viện của họ nha. You can argue that okay, here everyone in the village know each other. It might include the doctors and the nurse. Các bạn có thể tranh luận rằng ok, cái trong này nó ghi là mỗi người trong cái làng này đều biết nhau, thì có thể bao gồm 2 bác sĩ và cái người y tá. Nhưng mà cái câu hỏi này là gì? But what about the question? Know every patient that comes to their hospital. Biết bất kỳ bệnh nhân mà đến với cái bệnh viện của họ. It's not the same. Nó không phải cùng một thứ đâu. So here, no information. Number 8. According to speaker 4, there is a large community living on Mars. Có một cộng đồng lớn sống trên sao Hỏa mọi người. 100 người có phải là lớn không? They say it's a small community, right? They live in a small settlement on Mars, so it's a small one, isn't it? Nó chỉ là một cái khu dân cư nhỏ thôi. They say it's a small settlement. Họ nói rõ ra đây là một cái small settlement luôn mà. So it's a no. Not a large community. Không phải một cộng đồng lớn đâu. Number 9. The environment on Mars support the people living there. Môi trường trên sao Hỏa có ủng hộ những con người sống trên đó không mọi người? No. Is it? What's your answer? Ian? Miss Ian, what's your answer? The answer is a no. Because you remember they say hostile environment, you see? To survive in this hostile environment, để mà sống còn trong cái môi trường khó xử, cái môi trường rất là mệt mỏi, rất là hostile, khó khăn này, rất là thách thức này. Cho nên nó không phải một môi trường dễ ăn đâu nhé. It's not an easy environment. So number 10. The Martian people barter with each other instead of selling their goods. Họ có barter với nhau thay vì là bán đồ không các bạn? Yes. No. Họ có trao đổi hàng hóa thay vì bán đồ không? Do they barter instead of selling? Careful. Here they say, there are no businesses or markets yet. Vẫn chưa có các doanh nghiệp và những cái chợ nữa. We still share whatever we have. Chúng tôi vẫn chia sẻ những cái chúng tôi có. So what does it mean? Nó nghĩa là gì các bạn? Không có chợ, không có doanh nghiệp, tức là không có buôn bán gì đó. So there's no selling, isn't it?
But is there an answer? Do you know exactly do they barter? Có biết chắc là họ barter không? Có biết chắc là họ chia sẻ hàng hóa không? The answer is no. Do they barter with each other instead of selling their goods? The answer is no. Câu trả lời là không. Tại vì sao? Họ không có trao đổi mà họ share. Họ chia sẻ. Tôi có cái này tôi chia sẻ với anh chị. Họ chia sẻ luôn chứ họ không hề là trao đổi nha. Sự khác biệt giữa trao đổi và chia sẻ là cái gì? What's the difference between sharing and bartering, class? Sharing means you have something more than the others, you share to them. You do not need something back. Mình có cái gì hơn người ta, mình sẽ chia sẻ cho người ta luôn. Mình không có cần lại cái gì cả. But bartering means you give something you have and the other people have to give you back something. Trao đổi là mình đưa cho người ta cái gì đó, người ta phải đưa lại cho mình cái gì đó khác. Khác nhau nha. So here they share whatever we have. It means they do not barter with each other. Cho nên rõ ràng họ không có trao đổi, mà họ chỉ chia sẻ luôn, cho nên là no. So it's a no. Okay, let's see what else we have here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.